Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Và tối ngày hôm nay thì tụi mình chuẩn bị lên xe Thành Bưởi để đi đến một nơi của Việt Nam không hề có một cái đèn giao thông nào cả. Ở đâu thì một lát nữa chúng ta sẽ biết. Nhưng mà chắc là để mình chia sẻ một tí xíu thì lời nói đầu tiên xin được cảm ơn anh Whisky đã hỗ trợ chuyến đi ăn và ở trên chuyến hành trình trong clip này ngày hôm nay. Thì hy vọng là chúng ta sẽ có một chuyến đi thật là tốt đẹp để gửi những hình ảnh và những cái giây phút thú vị gửi đến cho tất cả mọi người cùng xem. Và cá nhân anh Whisky thì có thể phần nào gợi nhớ về quê nhà. Rồi, còn bây giờ thì cả nhà đừng quên like, share cũng như đừng nút subscribe nha. Mình sẽ review cái xe giường nằm đi ngày hôm nay. Thành Bưởi 340.000 một vé. Yeah. Bây giờ là gần 5 giờ sáng cả nhà ơi, thì đã tới được rồi. Thì hiện tại là thành phố ngàn hoa Đà Lạt. Nãy giờ nằm nói chung là xe chạy êm lắm, nhưng mà không hiểu sao, không biết là do lạnh quá ngủ không được nên giờ cũng còn tỉnh như sáo. Bây giờ tụi mình sẽ về nơi nghỉ ở số 37 Tràng Trình. Mời cả nhà chúng ta đi tiếp. Tới rồi cả nhà ơi, thấy được trên em ra đang ở 37 Tràng Trình 5 Eco, thấy Villa Đà Lạt. Mới tới nên thành ra tụi mình không có chuẩn bị đồ để ra quay liền. Giờ tới thui không biết là cả nhà có thấy gì. Thấy được cái dốc này, thấy được cái dốc này, cục xe đây à. chúng ta để sáng đi, mình sẽ quay rõ hơn cả nhà. Đi xuống Ở đây nhà gỗ. Mình sẽ chia sẻ cái nơi mình ngủ nghỉ nha cả nhà. Hiện tại thì Phú đang ở cái villa dành cho 10 người. Chuyến đi này cũng gửi theo một số người bạn đồng hành để hỗ trợ đem theo thiết bị nữa, tại vì đi Đà Lạt di chuyển này nọ thì cũng hơi khó khăn. Và bây giờ thì chắc là Phú sẽ quay chia sẻ cho cả nhà cái villa đang ở là như thế nào. Thì đây là villa của bạn anh Whisky. Anh Whisky đã nhờ để cho là để hỗ trợ để có được cái nơi ở như vậy, căn nhà rất là ấm cúng. Bây giờ mình sẽ đi vòng ở quay vòng ngoài trước rồi mình sẽ xem nội thất bên trong sau nha. Đây là cửa nhà ngày hôm nay mình ở trước sân sẽ có một cái bàn và khoảng 1, 2, 3, 4, 6, 7 có 7 cái ghế là một cái mình đem vô trong nhà rồi. Thì cái nơi mình ở này được gọi là Eco Villa Đà Lạt Group. Thì cả nhà có thể search ở trên fanpage thì nó sẽ có nhiều căn lắm. Thì cái căn mình đang ở là 10 người, thậm chí là có căn hộ mini dành cho 2 người luôn. Thì cái căn 10 người này hiện nay Phú đang ở là 2,5 triệu cho 10 người. Nếu mà thêm người sẽ tính. Ngoài ra ở đây có các dịch vụ là cho thuê xe máy hay là tổ chức tiệc nướng hoặc là chuyến du lịch như thế nào thì cả nhà có thể gọi và được tư vấn. Đây có đồ nướng nè. Bây giờ mình đi vòng xem. Ở bên kia có hàng cây đẹp lắm kìa. Sân rộng lắm. Cái đèn này mình muốn bật mà hình như là nó cái điện nó trên cao. Đây. Đây có những cái bông nè cả nhà.
Con này nhìn vui vui dễ thương. Phía sau hồi nãy Phú đi, Phú thấy là chỗ này là để chơi thể thao, bóng rổ. Ở đây họ có trồng rau nữa mà chưa có mọc. Rồi. Rồi. Khuôn viên ngoài nó chỉ có vậy thôi đó cả nhà. Rồi. Đây, chúng ta xem nội thất nha. Rồi, cho để con mèo đi. Đây nói chung là có bếp, có nồi nấu cơm, tủ lạnh, đồ nóng đầy đủ luôn và có gia vị. Cái này thì nãy Phú không có hỏi là những cái này là do bên chuẩn bị hay là do những người phía trước họ sử dụng. Mình nghĩ là do này của Vinvilla họ chuẩn bị luôn á. Toilet có máy giặt. Đây là phòng khách. Một cái bàn và 2 cái giường. Giường ngủ được 2 người ở phòng khách. Nên là ở căn này cũng hơi dư. Đây, bật đèn. Có đèn rồi. Đây là phòng. Đèn trong kìa. Đèn trong nữa. Đây là vừa thì có nệm. Mình lót để mình ngủ để cho cái phòng là 10 người. Ở đây có mình thấy thời gian nhận villa là từ 2 giờ chiều. Nói chung là cả nhà mình cứ điện ở trên fanpage mình hỏi thì nó sẽ dễ hơn. Với lại cái giá bây giờ, cái giá mùa này thì nó sẽ khác, tùy mùa thì giá sẽ khác. Cả nhà ơi, thì bây giờ Phú đã tới vườn hồng. Đây là đèo Mimosa kế với cây xăng. Thì vé vào cổng vườn hồng là 20.000 một người. Và vườn hồng này sẽ không có cho hái, cũng không có bán. Vì cái vườn này chỉ để là làm người chụp hình thôi. Mà những trái hồng này nó cũng ăn cũng không có ngon như những trái hồng nhỏ đâu. Nhìn cái trái nó bự, nó xấu. Cái này chụp hình thì phải chỉnh màu thì nó sẽ lên đẹp hơn. Ở trong nguyên một cái rừng đẹp ơi là đẹp. Nhưng mà vườn hồng này chỉ có vào từ nửa tháng 9 cho tới cuối tháng 11 thôi nha cả nhà. Nếu mà cả nhà có đi á thì chúng ta đi vào nửa tháng 10 á, giữa tháng 10 á, thì lúc này cái hồng nó vàng thì chụp nó sẽ đẹp hơn. Còn bắt đầu từ tháng 9 thì cái hồng nó vẫn còn xanh, không có đẹp. Rồi, chắc là sẽ tổng quan lại một tí xíu về chuyến đi trải nghiệm buổi đầu nha. Xe Thành Bưởi thì nói chung là rất là tiện nghi, wifi mạnh, sạc điện ok. Nhưng mà tivi thì để chắc chắn là chân thôi chứ mình cũng không có coi nhiều. Và không biết là do đi Đà Lạt cái quẹo hay sao, hay là do chiếc xe mà nằm cảm giác nó không có ngủ thoải mái. Hồi trước mình đi cái dạng xe giường nằm thường á thì ngủ thẳng giấc lắm, không hiểu sao. Rồi thôi thì bây giờ mình cũng tranh thủ mình đi sống ảo, mình chụp vài tấm với vườn hồng đây.
Giới thiệu với cả nhà, đây là tiệm bún tộ Măng Lai ở địa chỉ 121 Phù Đổng Thiên Dương, phường 8 Đà Lạt. Đây là cái quầy của chú nè. Mọi người có thể thấy là nhà đang ăn trong những cái tổ, bún được đựng trong những cái tổ. Và ngoài ở đây có nhiều loại bún lắm. Mình sẽ quay cái menu cho cả nhà xem. Đây, quán có tên là hàng Hoàng Hiền nha cả nhà. Thì đây là bảng giá và menu. Có bún tộ nè, là ăn trong cái tộ. Bún thang, bún ống tre là sẽ ăn trên cái ống tre luôn. Bún chả mực, bún cá lã vọng và bún riêu tộ. Chắc chắn là chắc sẽ ăn cái bún ống tre rồi. Nó lạ cả nhà. Giới thiệu với cái nhà, đây là anh Hoàng. Phải gọi là anh, không được gọi là chú đúng không? Anh chú không được đâu. Anh có giọng cười rất là bá đạo. Cười rất là sảng khoái. Đây là cái bún ống tre đúng không anh? Đúng rồi, đây là bún ống tre các bạn. Tức là mình sẽ ăn và chấm với Chan nước mắm đều và mình trộn đều trong cái ống mình ăn. Dạ. Từ đâu mình nghĩ ra món này vậy anh? Cái này là ý tưởng của mình, nói chung là lần rố một tí. Đặc trưng của Tây Nguyên, đúng không? Đó. Ôi nhìn nó ngon quá. Món nào nhìn cũng ngon hết á. Bún tộ kế bên cũng rất là hấp dẫn luôn nè cả nhà. Tộ này là có, cái tộ này là có gì anh? Chả mực. Chả mực thì là, còn đây là tái bắp bò. Dạ. Đây tái bắp bò đây các bạn. Nói chung là 45-50 ngàn. Rồi đây đi em ơi. Đằng này Bún chả nực với bún chả cá lá dòng cũng là được trong tộ luôn. Đúng rồi. Cá mực gì trong tộ đấy các em. Dạ. Tái bắp bò đây đi. Nói chung là các loại bún sẽ được đựng trong tộ, riêng cái bún ống tre thì là ăn kiểu khác. Là ăn với nước mắm chan vào. Đây bên này. Ở số 4. Chú quầy nhìn rất nghe là nhiều đồ ăn rất là hấp dẫn luôn. Có bò lá lốp nè, chả giò nè. Cái thịt mè là Thịt nướng mè. dạ, thịt nướng mè. Đó là heo thường Thịt heo thường. Dạ, heo thường. Đây chả mực luôn em ơi. Chả mực bằng số 4 luôn. Bắp bò quá trời luôn, nhiều thứ lắm. Trời ơi, mấy bắp nè. To. Tổ bố. Nồi nước lèo cũng rất là hấp dẫn. Mời cả nhà xem nồi nước lèo. Đây là rau và nước chấm ở đây cả nhà ơi. Nói chung là thấy thích lắm, tại vì vô và thấy là trên tường lại có treo những câu thơ nữa. Đừng thở dài hãy vươn vai mà sống, bùn dưới chân nhưng nắng trên đầu. Đây là thấy có bắp chuối, rau muống, bắp cải bào. Nước chấm bên đây có sa tế nè, nước mắm ớt nè. Ôi trời, nhìn cái sa tế này cả nhà. Đây là cái chén này. Rồi nó được xay nhuyễn luôn á. Rồi đây cả nhà ơi, ống tre của mình. Trên cái ống tre này sẽ thấy là có dưa leo, rau tí tô với cá. Giờ để sao anh? Rồi mình đặt xuống đây trước nha các bạn. Dạ. Rồi từ từ mình làm thịt sau. Dạ. Cho mình mượn cái chỗ thấy anh. Đây. Coi như cái món này là chỉ đúng 3 món thôi đúng không anh? Bò lá lốp, thịt nướng và chả giò. Rồi, bắt lửa. Thịt này bây giờ mình lên mình làm nóng lại các bạn. Làm nóng lại. Thịt này mình đã nướng rồi, giờ mình làm nóng lại. Chả giò. Rồi, chả giò mình cũng làm nóng luôn nha. Dạ, Okay. trời ơi, quá trời đồ ăn luôn. Phần này là bao nhiêu em quên giá là 50 đúng không anh? 50 cô quét. 50. Trời ơi, cái giọng 50k. 50k. Chứ anh có làm diễn viên hay là gì không? Sao cái hơi cười khỏe quá vậy? Không bún. Ở bên kia bằng số 6 á. Các bạn. Quán mình là coi như là bán được bao nhiêu năm rồi anh Hoàng? Cơ sở 1 ở trong Măng Linh là được 5 năm. Và mình ra phố ngoài này là 3 năm. 3 năm ở ngoài phố. Dạ. Là cơ sở 2. Cái này là Măng Linh. Măng Linh. Vậy mà em đọc thành Măng Lai. Măng Linh. Đây là cái thôn của người đồng bào á, cái thôn văn hóa, cái thôn
Dạ. măng linh. Dạ. Đó là tiếng cờ ho, có nghĩa là sương mù đó, sương mù, bóng tối đó. Măng linh, măng linh, măng loi đó. vậy là anh là người cờ ho. Người kinh chứ. Kinh hả? Người kinh chứ. Vậy là cái chị chia từ sẻ mang lên cái địa danh, mang lên địa danh nơi xuất phát ra cái ý tưởng bún tộn này nè. Dạ. Là mình lấy cái thương hiệu Măng Linh luôn, bún tộn Măng Linh luôn. Rồi nhìn sắp xếp cái măng tre này nhìn đẹp quá, là mình chan nước mắm lên mình ăn luôn. Đúng rồi, mà các bạn ăn rau rưới nước mắm mình trộn đều, mình ăn trong cái ống tre. Món bún thịt nướng kiểu Ống tre. ống tre. Ăn sao thì ăn, để cái ống tre lại là được. Quá đã đã. Bá đạo. Cái chả giò này các bạn nha. Chả giò này mình cũng là chả giò thịt thôi đúng không? Đúng rồi, chả giò thịt. Dạ. Cái này là dành cho những ai yêu thích ăn thịt nè, thịt không, thịt bò, Thịt heo. bò và thịt heo. Đúng rồi. Trời ơi, quá trời luôn. 6 cái bò. Một cái tổ là dạng kiểu ăn bún bò ở nhà, mà nhìn cũng rất là hoành tráng. Có kim chi nữa nè, cái tổ ở trong đó. Bún tộ bắp bò kim chi. Đó là bắp bò kim chi. Đó. Xong lên. Rồi, thánh rắc đậu phộng. Đó, thánh ra phụng coi anh rắc. Thánh rắc đậu phộng. Ok. Okay. Rồi, thánh rắc hành phi. Rắc hành vi. Vậy là anh cũng có xem cái đó không? Ok các em, rồi đây là món bún ống tre. Rồi. Wow, cả nhà nhìn lại menu ha. Ở đây có bún tổ, bún măng, bò kho, bún tre, bún chả mực, bún cá lá bò. Riêng cái bún ống tre là sẽ ăn trong ống tre như vậy thôi. Còn tất cả còn lại, các loại bún còn lại đều ăn trong cái tổ giống như của bạn mèo đây. Và một phần bún tổ là được nguyên một dĩa rau. Bả chà bứ gì luôn. Và đây là nước chấm của ăn bún á. Còn cái món này thì chỉ có cần ớt thôi. Nhưng trên lầu thì có trà nóng để uống. Rồi, bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng các bạn chúng ta ăn bún ống tre. Phải nói là thật sự là cái này nó quá hấp dẫn cả nhà ơi. 50.000, quá nhiều thịt, rất là nhiều luôn. Hành phi, đậu phộng. Đây là một kiểu dạng bún thịt nướng kiểu mới. Mình ăn chả giò không chứ đi. Quán bán từ 6 giờ sáng đến 6 giờ tối nha cả nhà. Địa chỉ thì cả nhà ở trên Đà Lạt thì chắc là phải search theo Google Maps rồi chạy thôi. Ngộ. Cuốn rất là mỏng nhưng mà nó vẫn giòn, tan. Và ở trong là đầy thịt luôn. Rồi, không thấy bún đâu hết. Đây, thịt miếng nào miếng nấy sắc dày. Thịt mè. Mua bỏ một miếng ớt vô nước mắm nè. Rồi ớt cũng được xay, nó gần như là nó như mắm nó sẽ hơi ngọt tí xíu. Bây giờ chan lên hả? Hay ăn tới đâu chan tới đó nha. Mình sợ nó tràn quá, không thấy đâu nữa. Ở nhà thấy anh chủ vui không? Quá bá đạo luôn. Kêu chú không chịu đâu, bắt kêu anh. Nãy nhất là cái giọng cười. Vậy. Cười không khỏe được như ảnh. Mình sẽ ăn đơn giản cái này rồi mình đi ship nha. Nói chung là ba cái loại này ăn nó sẽ có một cái hương vị là lạ riêng, đặc trưng. Không có giống như thịt ở dưới mà mình ăn nha. Cái này họ nêm nếm cái gia vị nó lạ. Như cái thịt này nè, nó sẽ có một mùi thơm lạ. Và nó có một cái vị
chua dịu nhẹ nhẹ thoang thoảng á. Đây, rau, bún, Ra miếng thịt thêm luôn. miếng mắm nữa nha. Bỏ miếng rau vô. Đó. Gắp lên. Luôn. Vô. Cà phê cơ ho. Thì thay vì đi lên Lăng Vi Ăn thì khi tới đường Lăng Vi Ăn có thể gặp cái đường Đăng Gia quẹo vô. Nói chung là phải theo bản đồ thôi. Đây là những hạt cà phê. Bây giờ cái đây là mình đang lựa hả chị? Đúng rồi, đang thử cả cà đỏ thôi. Còn cái cà xanh thì mình không có lấy. Tại vì vậy. cà xanh nó là không có chất lượng, không có đầy đủ chất á. Còn cà đỏ thì em sẽ mở cái vỏ nó thì nó đầy đủ chất trong đây. Dạ. Đầy đủ chất đường, chất ngọt nó trong Ồ. đây. Còn cái cà xanh nó thì không có đây này. Dạ, không có gỡ được. Không có gỡ được, đúng rồi, không có đường ở trong á. Bây giờ tức là mình sẽ gỡ ra mình mới phơi hay sao chị? Không, tức mình tắt máy trước để mình rửa như thế này trước này. Rửa. Sau đó mình đi rửa đã, rửa sạch kỹ á. Dạ. Sau mình hái từ trên cây xong rồi mình đi rửa như thế này. Giai đoạn thứ nhất là mình đi lựa. Dạ. Rửa xong rồi mình đi rửa kỹ ở cái vỏ ngoài nó đã. Rửa xong rồi mình mới vô máy mình tách vỏ. Dạ. Cho vào máy tách vỏ. Thì như nãy Phú có chia sẻ cả nhà thì đây là quán cà phê là của hai anh chị. Anh là người nước ngoài vì yêu mến Việt Nam và yêu mến chị cho nên đã ở lại và cùng nghiên cứu và trồng luôn đúng không chị? Đúng rồi. Giống cà phê này gọi là giống cà phê gì vậy chị? Arabica. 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 Đây. Cái này mình phơi trong bao lâu chị? Hả? Phơi trong bao lâu mình sẽ được? Tùy theo từng mùa nắng em. Dạ. Hơn tuần có khi hơn tuần đó. Wow. Chắc mùi cái tại chắc hai rồi. Ồ, này lấy tiếng luôn hả? Đang lấy tiếng luôn. Tùy vào mùa nắng thì những cái hạt cà phê này sẽ phơi có lúc một tuần hoặc là hơn luôn á cả nhà. Chà, để thưởng thức một ly cà phê phải trải qua rất là nhiều quá trình. Mình sẽ xem công đoạn rửa. Wow, nè, những hạt cà phê được rửa nè. Hình như đang rửa phía sau này. Wow, anh đang rửa đây. Rồi. Cái mùi nó ngọt quá. Nó có mùi chua á cả nhà. Ngày anh rửa bao nhiêu ký vậy anh? Dạ. Ngày phải rửa bao nhiêu ký? Nhớ không? 2-3 thứ năm nay thì Ít luôn. năm ngoái thì Mùi có một chút giống mùi me. Nó hơi chua. Đó, rửa xong rồi đem vào phơi. Dạ em nhờ chị Esther chia sẻ một tí xíu nè. Đây là 3 cái loại rang nhẹ đúng không chị? đúng rồi em. 3 cái loại này rang nhẹ nhưng mà cái khác nhau, khác loại, có nghĩa là mình process nó khác nhau á. Dạ. Cũng là một loại Arabica nhưng mà mình phương pháp khác nhau, em hiểu không? Nhìn nó giống à, không phân biệt được. Tại vì cái này là mình rang nhẹ thì cái màu nó giống nhau hết. Dạ. Nhưng mà cái mình chế biến thì nó là khác nhau. Cái này là Rang vừa nè. cái này rang vừa thì cái vị chua của nó với vị đắng thì nó sẽ cân bằng một xíu đắng với là một xíu chua. Dạ. Còn cái rang nhẹ này thì đa phần là chua em, nó chua nhiều hơn. Cái này ăn được đó nha. Cái này á là wash. Cái đầu tiên á là wash có nghĩa là mình rửa sạch đó em, rửa kỹ sau khi mình hái từ trên cây
mình lựa những quả đỏ chất lượng như thế này thôi này. Đây là quả đỏ, bởi những vì quả chất lượng. đúng rồi, bởi vì những quả này là nó đầy đủ chất, nó đầy đủ chất dinh dưỡng, nó đầy đủ chất đường ở trong nó, là mình có thể lấy được những chất đỏ như này. Sau khi mình hái xong rồi mình đi tách vỏ, tách cái vỏ ngoài nó vậy. Phương pháp thứ nhất là mình gọi là phương pháp là wash full wash á. Full wash là mình quá trình mình lên men một ngày, mình tách vỏ như vậy, xong rồi mình lên men, mình ngâm nó một ngày đã, xong rồi sau mình ngâm một ngày một đêm, rồi mình sẽ đi rửa kỹ, rửa thật sạch nó, là mình đi phơi, gọi là kêu full wash. Còn cái loại thứ hai đây là nitro á, thì mình sau khi mình hái từ trên cây á, mình sẽ cần phơi nguyên cái vỏ như thế này này, mình cần phơi nguyên như vậy, mình không cần có tách vỏ, mình giữ nguyên cái vỏ nó, mình giữ nguyên cái chất đường của nó ở trong em, mình phơi như vậy. Rồi cái phương pháp thứ ba là mình gọi là honey process. Honey thì mình cũng tách vỏ, mình tách cái vỏ ngoài nó, nhưng mà mình á, thì không có đi rửa, mình không có qua giai đoạn rửa mà mình phơi luôn nguyên vậy này, phơi nguyên cả trái như vậy để mà giữ luôn cái chất đường của nó. Ai yêu thích cà phê, chúng ta hãy một lần nếu mà đi làm đi ăn hãy ghé qua thử nha. Một bịch mà mình mua về, thí dụ mà xay sẵn hay là chưa xay nó cũng bằng giá nhau. Đúng rồi, nó bằng giá nhau hết. Là bao nhiêu một? Là túi nhỏ vậy nè, Lạng là 150. Còn cái túi lớn vậy nè, túi lớn này là nửa ký, thì chỉ bán một túi, nhưng mà cân mua một túi thì 300, còn cân mua 2 túi thì 500. Về phải này bao nhiêu ly, được bao nhiêu ly? Nó nhiều lắm. Nhiều. Rồi, cả nhà ơi, đây là ly cà phê. Nguyên chất, bây giờ mình nếm thử miếng. Nếu mà không bỏ đường á thì nó chỉ có vị đắng và vị chua chua nhẹ. Thì ở dưới đây Phú có bỏ đường rồi, bây giờ Phú quậy lên. Đường ở đây là chỉ sử dụng đường vàng sẽ đỡ hơn. Ở Sài Gòn chúng ta quá náo nhiệt rồi, lên Đà Lạt nếu mà đi đến những nơi check in như những bạn trẻ thì thực sự bây giờ á, đến những cái nơi đó rất là đông và đợi mệt lắm, phải chen lớn nhau để dành chụp hình. Thì hy vọng đây là một địa điểm nha, cho những cô chú hay là anh chị, các bạn nào yêu thích cái sự trải nghiệm thiên nhiên như vậy, ngồi tận hưởng một ly cà phê nhâm nhi, để mình chiêm nghiệm về cuộc sống. Nghe xạo quá. Thôi bây giờ mình uống rồi mình đi tiếp chuyến hành trình nha cả nhà. Chào tạm biệt mọi người, mình là Phú. Nhớ bấm đăng ký kênh để theo dõi nhiều clip hơn nha. Đó, mình vô để mình ăn bánh tráng nướng. Đã lên Đà Lạt phải ăn bánh tráng nướng Đà Lạt thì Phú dự định là làm một cái thử thách là ăn 100.000 hoặc là 200.000, nhưng mà cái lần quay lại này Phú sau thấy như bán nó hơi thưa thớt hơn.